Chỉ cần thay vài thiết bị plus vài viên gạch mới, nhà vệ sinh như được thay áo mới, không gian sạch hơn, sáng hơn, sáng hơn, sang hơn. Cả gia đình mỗi ngày đều có cảm giác thoải mái và nhiều năng lượng hơn. Đôi khi chỉ một thay đổi nhỏ cũng đủ làm cả ngôi nhà khác biệt. Bảo Lộc Ceramic gạch and thiết bị vệ sinh cao cấp 76A Nguyễn Văn Cử, Lộc Sơn, Bảo Lộc, Kỹ sư Bình. 09866533 CSKH 0941070541 paulaceramic.com.